Hello 500 anh em, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh VN Khoa học Hát. Xin chào mọi người. Trời ơi anh ơi, nói đến cái cảnh anh em cày chay ấy, nó khổ gì đâu á. Cày còng cả lưng 5,5, có khi 2 năm trời. Hùng hục mãi mới thức tỉnh phun được đúng một con tướng quẩy rượu thôi đấy. Đúng rồi, vất vả lắm mới lên được một con, mồ hôi nước mắt cả. Xong rồi sao? 2 năm sau nhìn lại, cái con tướng mình nuôi như con đẻ ấy, nó thành phế vật anh ạ. Đau không cơ chứ? Cái này thì đúng là nỗi đau chung rồi. Thật sự luôn, mấy ông thần đời đầu như là giáo sư, thần kiếm, chúa tể, thần chết, bây giờ mà đem ra solo với tướng miễn phí có khi còn sấp mặt đấy chứ. Chính xác, giờ chỉ số thua thiệt quá nhiều rồi. Cay không? Em hỏi thật, cay vãi đái luôn chứ. Còn gì nữa? Cay chứ sao không, công sức bỏ ra mà. Nhưng, may quá anh ạ, sắp tới có cái sự kiện đổi tướng rồi, làm lại cuộc đời. Và đó cũng là lý do của buổi nói chuyện hôm nay. Em với anh sẽ cùng vạch mặt chỉ tên cái bẫy chết người khi chọn tướng. Và quan trọng hơn là tìm ra những con tướng nào thực sự là bất tử. Chính xác, những con mà mình đầu tư là không bao giờ phải lo cái cảnh 2 năm sau có thằng nó chơi tướng free nó cười vào mặt mình. Nhưng khoan, trước khi vào bóc phốt, anh em có muốn tôi mớm cho bí kíp $1000 để không bị nhà phát hành lùa gà không? Kiến thức này là tiền tươi khóc thật đấy, nhưng anh em yên tâm, tôi bán rẻ thối. Giá chỉ là một cái nút like và đăng ký kênh thôi. Thống kê YouTube nó báo tôi là 90% anh em xem chùa. Kìa, xem chùa mãi không thấy lương tâm nó cắn rứt à? Ấn một cái cho tôi vui cửa vui nhà, lấy sức mà chửi Lilith hộ anh em đi chứ. Rồi, video này tôi đầu tư hẳn phụ đề đa ngôn ngữ, anh em Tây Tào gì vào đây tôi cứu hết. Giờ thì, vào việc. Đúng vậy, chọn đúng tướng là đầu tư lâu dài luôn. Ok, bắt đầu thôi. Let's go. Rồi, đầu tiên mình nói về lý do tại sao mấy con tướng đời đầu như thần kiếm, chúa tể lại bị phế nhanh thế nhỉ? Em cũng thắc mắc cái này lắm. Rõ ràng ngày xưa bá lắm mà. Em cứ nhìn kỹ vào bộ kỹ năng của chúng nó đi. Có cái gì gọi là đặc biệt, độc nhất không? Hình như toàn là tăng chỉ số phần trăm thôi đúng không anh? Tăng sát thương, tăng kháng, tăng máu. Chính xác, toàn là chỉ số thuần túy thôi. Mà cái quy luật nghiệt ngã của game này của Lilith ấy Là gì anh? là tướng đời sau ra mắt, chỉ số luôn luôn cao hơn tướng đời trước. Nó gọi là lạm phát chỉ số đấy. Ra là vậy. Tức là ngày xưa cộng 15% kháng nghe thì to. Ngày xưa là to. Nhưng giờ tướng mới nó ra, nó cho 20%, 25% kháng là bình thường. Thế thì mấy ông cũ làm sao mà đỡ được, ăn cám là phải rồi. Đấy, ví dụ con chúa tể đi, nó cho 20% kháng sát thương tổng cộng. Nghe oai đúng không? Vâng, nghe cũng ổn mà. Ổn cái gì? Giờ gặp mấy con tướng phi đời sau như Dạo Anh ấy, nó tát cho không trượt phát nào. 20% kháng lúc đấy mỏng như giấy luôn. Trời ơi, thế hóa ra bao công sức đổ sông đổ bể à? Thế nên, cái kết luận đầu tiên, anh em phải nhớ kỹ này. Đầu tư vào tướng thuần chỉ số là đầu tư lỗ chắc, ném tiền qua cửa sổ đấy. Nghe đau lòng quá. Vậy thì nên nuôi ai bây giờ anh? Phải có con nào đáng nuôi chứ? Có chứ. Câu trả lời là nuôi những con có hiệu ứng đặc biệt. Hiệu ứng đặc biệt là sao anh? Vì thế này, sát thương thì có thể lỗi thời theo thời gian, chỉ số nó tăng lên mà. Nhưng mà cái mánh khóe, cái chiêu trò, cái hiệu ứng độc lạ ấy. Thì nó không lỗi thời được, đúng không? Chính xác, nó là cái chất riêng, không có nào thay thế được bằng chỉ số cả. Hay, em hiểu rồi. Vậy mình vào danh sách vàng luôn đi anh. Bảo hiểm số 1 là gì đây? Bảo hiểm số 1, hiệu ứng +1 tầm bắn cho pháo binh. Cái này em biết. Con Antonina Shevchenko, đúng không anh? Gen 1 mà giờ vẫn hot dần dần. Chuẩn luôn. Em thấy đấy, con tướng Gen 1 mà giờ vẫn được trọng dụng. Vì sao? Vì cái +1 tầm bắn đó. Công nhận, nó cho pháo 5 ô bắn pháo 4 ô mà không bị bắn lại. Quá lợi thế luôn. Chân ái của dân chơi pháo mà. Đúng rồi, cái lợi thế chiến thuật đấy nó quá lớn, không bao giờ cũ được. Vậy chốt lại là anh em chơi pháo cứ nhắm vào mấy con có +1 tầm bắn mà nuôi đúng không? Chính xác, hiện tại thì có nữ thần tự do và hắc quản gia. Cái hiệu ứng +1 tầm bắn này nó là luôn luôn bắt buộc phải có cho pháo nếu muốn tối ưu. Ok, cứ yên tâm nuôi hai bà này là không sợ lỗi mốt. Đúng vậy, Max là auto mạnh. Rồi, qua loại bảo hiểm số 2 đi anh. Bảo hiểm số 2, mấy con có hiệu ứng khiêu khích. Khiêu khích là con lãng tử phiêu bạt hả anh? Đúng rồi, nhưng mà con này anh phải nhấn mạnh rõ nhé. Vâng. Anh chỉ xét nó cho vai trò là tướng bộ binh thôi, vì mục đích thiết kế ban đầu của nó là cho bộ binh cầm cờ lao lên. Em thấy nhiều người lại hay dùng cho xe tăng lắm, gắn vào tanh cho nó hút sát thương ấy. Anh biết,
Nhưng cái đấy theo anh là nguy hiểm. Nếu con tanh không đủ châu bò thực sự ấy, Thì sao anh? nó hút hết sát thương của địch vào người nó, sau nó bốc hơi nhanh lắm, lại thành ra bóp rái cả tím. Ha ha, nghe thốn thế. Vậy dùng cho bộ binh thì sao anh? Nếu dùng đúng vai trò cho bộ binh thì cái skill 1 của nó quá bá đạo, tăng tận 80% cường độ sát thương và 55% kháng sát thương. Wow, khủng thế. Khủng nhất game về khoản vừa công vừa thủ cùng lúc đấy, kèm hiệu ứng khiêu khích nữa. Nó đúng là bất tử cho bộ binh tuyến phong. Quá ngon. Còn con nào khiêu khích nữa không anh? Có con trọng tài, con này chuyên cho tanh công nhà. À, cái con mà bắt địch quay sang đánh mình ấy hả? Khó chịu cực. Đúng rồi, khi công nhà nó khóa mõm căn cứ địch, hút hết sát thương căn cứ vào mặt nó. Hiệu ứng này cũng độc quyền không lỗi mốt được. Ngon lành cành đào. Vậy là có lãng tử cho bộ binh, trọng tài cho tanh công nhà. Ok, bảo hiểm số 3 anh ơi. Bảo hiểm số 3. Con này phải gọi là chùm cuối, Bà La Sát Phượng Hoàng. Phương Hoàng, em biết ngay mà. Nhưng mà khoan đã anh, nhiều người nói con này cũng toàn chỉ số thôi mà. Sao lại bất tử được? Sai. Sai lầm lớn đấy em. Thoạt nhìn thì đúng là toàn chỉ số, nhưng nó lại là con tướng có cơ chế đặc biệt nhất cái game này. Cơ chế đặc biệt là sao anh? Em chưa hiểu lắm. Mặc dù nó thể hiện ra là chỉ số, nhưng bản chất nó là một cái cơ chế rất độc đáo. Nó là con tướng duy nhất công thủ toàn diện theo kiểu anh gọi là vòng tuần hoàn bệnh hoạn. Vòng tuần hoàn bệnh hoạn, nghe ghê vậy anh. Tức là càng gây sát thương thì càng trâu bò. Hả? Càng đánh đau càng trâu á? Sao lại thế được? Nó là vậy đấy. Càng bắn đau, sát thương gây ra càng lớn thì nó càng hồi máu nhiều hơn, cái khiên ảo nó tạo ra càng dày hơn. Đánh càng lâu nó càng khỏe. Trời, đỉnh vậy. Chưa hết, còn cái đột biến từ sát thương chí mạng nữa. Đây mới là cái ăn tiền nhất của nó. Chí mạng thì con nào chả có anh. Bình thường chí mạng là tăng 150% sát thương gốc, tức là gấp rưỡi đúng không? Vâng. Con Phượng Hoàng này khi nó nổ chí mạng, nó lại có thêm 50% sát thương nữa, tính trên cái lượng sát thương chí mạng đã nhân lên đó. Hả? Tức là nổ crit thì đau gấp đôi bình thường á? Gần như vậy. Nó là sát thương sốc đam cực mạnh, lật kèo combat luôn. Quá khủng khiếp. Và tiềm năng của nó là vô hạn. Sau này game ra tướng mới mạnh hơn, sát thương cơ bản to hơn. Thì con Phượng Hoàng kết hợp vào á, cái crit đó nó càng nhân lên khủng hơn nữa. Đúng là cỗ máy xay thịt không lỗi thời. Chính xác. Thế nên, cứ tin anh đi, Phượng Hoàng là tướng quốc dân, không bao giờ phế, cứ nuôi là lãi. Ok anh, em tin, Phượng Hoàng chắc chắn bất tử rồi. Nhưng mà có phải con nào hot bây giờ cũng nên nuôi không anh? Hay có bẫy nào không? Có chứ. Ví dụ điển hình cho cái bẫy chỉ số mà anh em hay mắc phải là con tóc đỏ. Tóc đỏ à? Em thấy con này đêm to lắm mà. Đêm to bây giờ thôi em ạ. Nhưng nó là ví dụ hoàn hảo cho thể loại tướng thuần chỉ số. À, lại là chỉ số à? Đúng vậy. Sát thương hiện tại thì to thật, nhưng chắc chắn 100% là 1-2 năm nữa sẽ có con khác ra mắt sát thương còn to hơn nó. Quy luật rồi. Vậy là... Tóc đỏ nên bỏ quá hả anh? Bỏ. Đừng bao giờ nghĩ đến chuyện đầu tư dài hạn vào tóc đỏ. Lãng phí tài nguyên lắm. Rồi, em ghi nhớ. Giờ đến phần quan trọng nhất đây. Cái con mà gây tranh cãi nhiều nhất. Thợ săn sa mạc, bất tử hay không anh? Ok. Tới màn ném đá rồi đây. Anh biết khi nói ra điều này sẽ gây rất nhiều tranh cãi. Sao anh? Anh nói đi. Quan điểm cá nhân của anh, sau khi đã test rất kỹ, thợ săn sa mạc không nằm trong danh sách bất tử. Hả? Sao lại thế được anh? Nó có hiệu ứng phục kích độc quyền cơ mà. Đấy là hiệu ứng đặc biệt còn gì? Đúng là nó có phục kích. Nhưng em nhìn kỹ bản chất đi. Phục kích cuối cùng để làm gì? Để gây thêm sát thương. Chính xác. Vẫn chỉ là để gây thêm sát thương. Nó không thay đổi cục diện như plus 1 tầm hay khiêu khích. Bản chất vẫn là xoay quanh sát thương thuần. À, em hiểu rồi. Mà sát thương thuần thì Sớm muộn cũng bị vượt mặt. vẫn là chạy theo lạm phát chỉ số thôi. Ra là thế. Và đây mới là vấn đề chí mạng của con sa mạc này. Nó chỉ thực sự thần thánh, bá đạo khi đi cùng với ai. À, Phượng Hoàng, đúng không anh? Chính xác. Phải có Phượng Hoàng nâng đỡ, bấp khiên, hồi máu, gánh còng lưng cho thì con sa mạc mỏng manh kia mới đủ thời gian tích số để nổ crit. Tức là nó phải sống dựa vào Phượng Hoàng. Đúng vậy. Rời xa vòng tay em phực một cái thôi là con sa mạc này sấp mặt lờ ngay lập tức. Nó mỏng như tờ giấy ấy mà. Trời, vậy mà em cứ tưởng nó mạnh tự thân. Anh test rồi. Sa mạc plus kiếm mảnh. Solo với Phượng Hoàng plus kiếm mảnh. Phượng Hoàng thắng tuyệt đối luôn. Thật đấy anh? Thật. Thế thì thử hỏi. Đầu tư 2 năm trời vào một con tướng mà cứ phải ăn bám vào con khác như vậy. Có bền vững không? Nghe cũng không ổn lắm anh ạ. Quá phụ thuộc. Quá phí phạm tài nguyên và thời gian. Vâng. Nhưng mà chắc nhiều anh em không đồng ý với anh đâu. Anh biết mà.
Nên đây chỉ là ý kiến cá nhân thôi. Anh em nghĩ sao về con sa mạc này? Bất tử hay không? Comment nghe luận điểm xuống dưới, anh em mình cùng khô máu với nhau vụ này. Ok anh, khô máu thì khô máu. Rồi, còn cạm bẫy nào nữa không anh? Và cái cạm bẫy cuối cùng mà chúng ta cần nói hôm nay lại liên quan đến cả một binh chủng luôn. À, nói đến không quân thì thực sự là phải xin chia buồn với anh em chơi hệ này. Rất tiếc phải thừa nhận là ở thời điểm hiện tại, trong số các tướng diệu mà dành riêng cho không quân ấy, dường như là không có một cái tên nào thực sự đạt được cái tiêu chí bất tử như mình đã định nghĩa ở trên. Không một ai luôn. Hắc sắc, mũi tên, tất cả đều là tướng thuần sát hương. Thậm chí con mũi tên nhé, kinh nghiệm cá nhân tôi dùng, tôi thấy nó còn chẳng bằng con tướng free là cáo bạc đâu. Có khi cáo bạc còn trâu hơn ấy. Thế thì nuôi mũi tên làm gì cho tốn rượu cơ chứ? Cả hắc sắc và mũi tên thì đều rơi vào cái nhóm tướng thuần chỉ số sát thương rồi, nên là tiềm ẩn nguy cơ bị thay thế khá cao. Cái việc mũi tên bị so sánh hiệu quả với tướng miễn phí như cáo bạc trong một số trường hợp thì cũng là điều đáng để suy nghĩ. Rồi còn con tướng bomber mới ra, chuyên gia phá phách. Sát thương hiện tại thì công nhận là mạnh thật đấy. Nhưng mà nhìn cái skill thức tỉnh của nó đi, buff khiên, trời đất quỷ thân ơi. Đó là một cái thiết kế kỹ năng thức tỉnh mà gây khá nhiều băn khoăn về tính thực chiến của nó. Nó phế không thể tả nổi luôn ấy. Thử nghĩ mà xem, chơi máy bay ném bom có cần tiêm kích bảo kê không? Chắc chắn là có rồi. Thế nếu mà đã bảo kê được rồi, địch nó không chạm vào được người mình thì cần quái gì cái khiên đó nữa. Còn nếu mà đã không bảo kê được, bị tiêm kích địch nó áp sát nó vả cho thì 10 cái khiên nó cũng vậy thôi, vẫn bốc hơi như thường. Cái lập luận này rất thực tế. Cái hiệu quả của cái khiên đó trong những tình huống bị áp sát thực sự là một dấu hỏi lớn. Nó khó mà cứu được một cái máy bay ném bom vốn đã mỏng manh trước hỏa lực của tiêm kích địch lắm. Thật sự không hiểu Lilith nghĩ cái gì khi thiết kế cái skill thức tỉnh cho một tướng diệu như thế này. Với con này nhá, cái skill 2 tăng 35% cường độ sát thương ấy, có lẽ là đáng giá nhất. Học 3 skill đầu là đủ dùng rồi, đừng có phí tài nguyên vào cái skill cuối làm gì. Có lẽ là việc tập trung nâng cấp mấy cái kỹ năng tăng sát thương trực tiếp của chuyên gia phá phách sẽ mang lại hiệu quả đầu tư tốt hơn là cố gắng thức tỉnh cái kỹ năng cuối cùng đó. Ok, vậy chốt lại buổi trò chuyện hôm nay đi. Bài học xương máu rút ra là gì? Đừng có chạy theo chỉ số đơn thuần. Hãy tìm kiếm và đầu tư vào những con tướng có hiệu ứng đặc biệt. Bởi vì khi mà có hiệu ứng đặc biệt ấy, thì dù sau này game nó có ra tướng mới mạnh hơn về chỉ số, thì những tướng này vẫn có thể kết hợp và thậm chí là trở nên mạnh hơn nhờ cái sự cộng hưởng đó. Chỉ số thì có thể lỗi thời, nhưng mà cơ chế độc đáo thì khó bị thay thế lắm. Ví dụ như nữ thần tự do hay hắc quản gia với plus 1 tầm bắn này có thể đi cùng bất kỳ tướng pháo nào gây sát thương to trong tương lai. Hay là Phượng Hoàng với cái cơ chế càng đánh càng trâu và đột biến chí mạng, kết hợp với tướng nào cũng tăng thêm sức mạnh. Đó mới là đầu tư bền vững. Đúng vậy. Những hiệu ứng như plus 1, tầm này, khiêu khích này, hay là cái cơ chế đặc biệt của Phượng Hoàng, nó tạo ra cái lợi thế chiến thuật mà chỉ số không bù đắp được. Chúng có khả năng sống khỏe và phát huy giá trị cùng với sự phát triển của game. Sự kiện đổi tướng sắp đến rồi đấy. Anh em đã nhắm được là nên tiễn ông nào và rước bà nào về dinh chưa? Mọi người dự định đổi tướng nào? Comment lựa chọn xuống dưới để anh em mình cùng tham khảo và tấu hài với nhau nhé. Và nhớ là tiếp tục thảo luận về sa mạc một cách văn minh nha. Hãy cân nhắc thật kỹ lưỡng dựa trên đội hình này, lối chơi hiện tại và cả mục tiêu dài hạn của mình nữa. Nếu thấy buổi trò chuyện này hữu ích thì đừng quên bấm like, share và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn 500 anh em đã lắng nghe. Hẹn gặp lại ở những phân tích chuyên sâu tiếp theo. Chúc mọi người sẽ đưa ra được lựa chọn sáng suốt nhất trong sự kiện đổi tướng sắp tới. Xin chào và hẹn gặp lại!